Lời nói đầu chuỗi bài về đề tài trầm cảm. Giới thiệu về tác giả và bối cảnh liên quan. Vì sao tác giả lại có những kinh nghiệm và kiến thức để chia sẻ cho các bạn? Tôi từng là người bị trầm cảm trong khoảng ngót nghét cũng trên dưới 10 năm, từ lúc mầm móng khoảng vào năm 1994 đến lúc khỏi tầm đầu năm 2005. Tôi tự mình tìm cách thoát khỏi nó mà không có sự điều trị của bác sĩ. Nên các bạn yên tâm và hãy tin tưởng vào những chia sẻ này, các bạn hãy tin là các bạn sẽ tự vượt qua được nó. Phải nói một chút về bối cảnh lúc đó, để các bạn hiểu vì sao tác giả vượt qua trầm cảm, mà không có sự điều trị của bác sĩ. Đồng thời cũng là để các bạn có niềm tin vào những chia sẻ trong loạt bài này và thực hành theo những điều các bạn thấy phù hợp với mình, để vượt qua hoàn cảnh hiện tại của bản thân. Nói về thời điểm đó thì các bạn cũng biết thông tin không bùng nổ như hiện nay, kể cả báo giấy chứ nói gì tới báo mạng. Từ những năm 1998 trở về khoảng năm 2005 thì thi thoảng có bài viết về chủ đề này. Tác giả của những bài báo viết đề tài stress hay đánh đồng giữa khái niệm stress và trầm cảm. Trong các bài viết sau tôi sẽ nói rõ phân biệt giữa trầm cảm và stress. Nói chung giai đoạn đó mà viết về đề tài này đã là những người tiên phong rồi, lúc đó tôi cũng chưa phân biệt được hai khái niệm trầm cảm và stress, sau này mới tách bạch hai khái niệm này. Hồi đó, thật sự tôi thấy mình bị rất nhiều bệnh, nhận thấy nhiều căn bệnh mình có mặt trong đó, mà quả nó đúng như vậy. Khi bị trầm cảm thường sẽ song sinh với suy nhược thần kinh, trí nhớ sút giảm, sức đề kháng cũng vậy, nên đang khỏe đó, nhưng có thể nửa tiếng hay một tiếng sau bị nhức đầu sổ mũi nếu căng thẳng quá mức là chuyện thường xuyên xảy ra. Tim mạch, huyết áp nhiều lúc cũng bị ảnh hưởng, bệnh về răng trong giai đoạn này cũng nhiều. Nhiều bài viết và tài liệu cũng cho rằng, khi bị trầm cảm nó ảnh hưởng tới các nội tiết tố, hormone bên trong cơ thể. Nó không còn hoạt động điều hòa như người khỏe mạnh cho nên, ảnh hưởng tới nhiều bệnh là đúng thôi. Nói về việc điều trị, thập niên 90 và những năm đầu 2000, ngoại trừ những gia đình có người làm về lĩnh vực y tế, hay những cán bộ công chức quan tâm tới vấn đề sức khỏe bản thân và gia đình, thì mới tìm hiểu, và có hiểu biết nhiều hơn về y tế dự phòng, y tế cơ bản, chứ người dân thì ít, tôi và nhiều người khác cũng thuộc trong số đó. Thập niên 90 khái niệm trầm cảm chưa phổ biến, nên những bệnh kiểu này, nếu ai hơi nặng mất kiểm soát hành vi, nói nhảm, hay hơi thất thường đi lang thang ngoài đường thì nhiều người cho là bị tâm thần. Khái niệm tâm thần đối với người lao động bình dân là như vậy, người nào còn kiểm soát tốt hành vi, thì sẽ là suy nhược thần kinh. Lúc đó đâu có nhiều thông tin như bây giờ để có thể mở máy tính, lên mạng internet gõ lách cách vài cái là có thể xác định mình bị bệnh gì. Tôi bị bệnh mà không biết mình bị bệnh gì, đi khám bảo hiểm y tế ở trường, bác sĩ hỏi vài câu, tôi trả lời rồi bảo bị suy nhược thần kinh, kê toa mấy loại thuốc bổ 3B, dặn tôi về uống và cố gắng tập thể dục. Thuốc bổ 3B trước đó tôi cũng đã mua uống rồi, cũng có dùng cả thuốc bắc dạng viên vo tròn gọi là thuốc tễ, thể dục thì tham gia tập thể hình, nhưng không mấy tác dụng, đi khám bệnh viện được chẩn đoán tương tự trung tâm y tế của trường. Thực sự tôi muốn gặp một bác sĩ để trình bày những vấn đề của mình, và vị bác sĩ đó sẽ nói trúng tim đen các triệu chứng tôi đang gặp phải, khi đó sẽ giải tỏa tâm lý cho tôi và tôi sẽ tin tưởng hoàn toàn vị bác sĩ này. Nhưng mà những lần đi khám tôi được chẩn đoán là bị suy nhược thần kinh. Tôi thật sự cảm thấy chưa được thỏa mãn, đây không phải là một câu trả lời tôi mong cầu trong thâm tâm tôi nghĩ là mình bị bệnh gì đó, chứ không phải suy nhược thần kinh, một căn bệnh không biết tên. Hằng ngày, dùng từ chưa lột tả hết được, mà phải nói là tính từng giờ, từng phút và từng giây, ai chưa trải qua trầm cảm sẽ không thể nào hiểu được đó là lý do tại sao có nhiều người hành động thiếu sáng suốt, những tin tức chúng ta hay nghe qua báo chí. Một sự nặng nề trong tâm trí, mệt mỏi, kéo dài, thường xuyên như kiểu người thiếu ngủ, suy nghĩ tiêu cực, không thấy ánh sáng phía cuối con đường, trước mắt lúc nào cũng là một vòm mây xám xịt, không thấy tương lai. Nói chung rất nhiều. Khoảng giữa năm 2003 hay cuối gì đó, bây giờ tôi không còn nhớ chính xác nữa, trong lúc đi làm thì thi thoảng ông sếp khích lệ, tôi thấy có tinh thần hơn một chút, ngày đó đi làm về nhà cũng ít mệt hơn mọi ngày. Thế là tôi nhận ra khi được khích lệ thì cảm giác cũng tốt hơn, và tôi nghĩ căn bệnh cũng không phải quá ghê gớm như trước đây từng nghĩ, là bệnh gì đó có 102 nhưng không biết tên, tại vì lúc đi khám, vài nơi đều có chẩn đoán tương tự nhau là bị nhược thần kinh, nhưng tôi nhận thấy nó là một căn bệnh khác, không hoàn toàn bị suy nhược thần kinh. Giai đoạn cuối năm 2003 đầu năm 2004 thì bệnh cũng thuyên giảm 20-30% rồi, vì lúc đó đã ra trường, không còn áp lực học hành nặng nề nữa. Các bạn không tưởng tượng được đâu, nhiều môn học, ở nhà tôi học kỹ rồi, nhưng đến giai đoạn thi nếu rơi vào lúc tinh thần không tốt, đặc biệt là trí nhớ, nhiều lúc cầm bút nhưng không thể viết được, tốc độ rất chậm, người bị trầm cảm trở nên chậm chạp.
Do đó quãng thời gian đi học đối với tôi là một cực hình. Thậm chí buổi sáng đi học, dựng chiếc xe đạp một góc, buổi trưa bãi học đi tìm vị trí chiếc xe mất 5 tới 10 phút. Thời còn đi học, cũng nhờ đọc được cuốn sách Quẳng gánh lo đi và vui sống của Dale Carnegie, và lĩnh hội khá tốt những điều cuốn sách này trình bày. Bây giờ không thể nhớ hết, nhưng sau khi lĩnh hội những tư tưởng trong cuốn sách, sau này hễ có tình huống nào đó xảy ra, tự nhiên những điều được lĩnh hội phù hợp với tình huống đó sẽ xuất hiện giúp tôi ứng phó một cách không quá bức bối. Vì buông xả bớt, học được chừng nào hay chừng đó, cuối cùng thì cũng tốt nghiệp ra trường. Sau khi có cơ duyên đọc được cuốn sách, thì tình trạng trầm cảm của tôi cũng thuyên giảm được 20 đến 30%, nhưng nó mang tính cốt lõi, ảnh hưởng đến tư duy tích cực sau này. Ngoài ra, giai đoạn sau tôi còn tìm hiểu thêm về lĩnh vực tư duy tích cực, nhớ hồi đó có một người chuyên viết về đề tài này trên một trang web. Sau này có những người là người quen của tác giả các bài viết đó giúp sưu tập lại, viết thành cuốn sách tựa đề tư duy tích cực, còn trang web tôi nhớ không nhầm là đọt chuối non thì phải, những bài viết rất hay. Trở lại vấn đề, khi được khích lệ và cảm thấy tinh thần tốt hơn, tôi nảy ra ý định đi tìm câu trả lời là bị bệnh gì, nên đi nhà sách Nguyễn Văn Cừ. Lúc đó trên kệ sách y khoa, sách viết về stress chưa nhiều. Tôi có cơ duyên đọc được cuốn sách khích lệ nhân viên làm việc hiệu quả. Ở kệ sách kinh tế, có loạt sách chuyên về quản lý công việc hiệu quả nhiều tập, mỗi cuốn chỉ khoảng từ 20 đến 30 trang được đóng bằng giấy bóng, cứng, có ảnh minh họa, kiểu sách thiết kế theo phong cách nước ngoài du nhập vào. Trong đó có cuốn nói về đề tài stress, khích lệ nhân viên làm việc hiệu quả. Xem xong cuốn sách này, tôi nhận thấy mình bị 85 đến 90% các triệu chứng trong đó miêu tả, có chăng 10% còn lại nó thuộc về những triệu chứng do sai biệt độ tuổi, giới tính. Đó là lời giải đáp đầu tiên, giải tỏa thắc mắc tôi đang bị bệnh gì. Đầu những năm 2000 thuốc chuyên biệt cho bệnh trầm cảm chưa nhiều, những người bị bệnh như tôi chủ yếu được chẩn đoán và kê toa kiểu bị suy nhược thần kinh, hay dạng rối loạn tâm thần gì đó. Giai đoạn đó khái niệm stress, trầm cảm đã du nhập rộng rãi vào xã hội ta đâu. Hồi đó tôi có tìm hiểu và theo dõi, giai đoạn sau năm 2005 đến năm 2008, 2009 trở về sau thì thuốc cho bệnh trầm cảm mới bắt đầu phát triển mạnh. Nói về bệnh tâm thần một chút, trước đây tôi và rất nhiều người chứ không chỉ riêng tôi, và thậm chí ngay cả bây giờ, những người ít tìm hiểu về lĩnh vực sức khỏe tinh thần vẫn còn ngộ nhận, như được hiểu dưới đây, chỉ những người điên điên khùng khùng, mất kiểm soát hành vi hay đi lang thang ngoài đường, nói nhảm, chửi bới linh tinh, vân vân, kiểu như vậy mới gọi là bệnh tâm thần. Thực sự thì rất nhiều người bị rối loạn tâm thần, chỉ là ở những mức độ khác nhau, những bệnh về tinh thần đều thuộc thể loại tâm thần. Những người khi tinh thần đi xuống hay thất thường do nhiều vấn đề như áp lực công việc, cuộc sống, buồn chán, bệnh thể chất kéo dài gây khó chịu, vân vân làm cho họ trở nên dễ nổi nóng, mất hứng thú, trầm mặc không muốn giao du với mọi người trong khi, nếu bình thường họ thích giao du với người khác. Thậm chí nhiều lúc họ hay tự nghĩ và nói với chính bản thân mình như kiểu đang nói với người khác, khác với tự kỷ ám thị để luyện tập thói quen hay một mục tiêu nào đó tốt hơn. Tuy nhiên tình trạng này phải kéo dài cả tháng, vài tháng hay lâu hơn, chứ nếu chỉ diễn ra trong khoảng thời gian 1 hoặc 2 tuần là chuyện bình thường, vì cuộc sống nó là như vậy. Những người đó có thể được liệt kê vào số người bị rối loạn tâm thần được đề cập ở trên. Theo thống kê thì có tới 15 đến 30% dân số Việt Nam mắc các chứng rối loạn tâm thần, một con số không nhỏ đúng không? Nói vậy để các bạn có cái nhìn mới về bệnh tâm thần. Quay trở lại, nói về tư duy, nhận thức và hành động để thoát khỏi căn bệnh trầm cảm của tôi. Sau khi xem cuốn sách tôi có suy nghĩ là do cách suy nghĩ, do tư tưởng, bệnh này là do tinh thần mà ra. Nên tôi nghĩ rằng, nếu đã do tinh thần gây ra, thì chỉ có cách thay đổi suy nghĩ mới giải quyết vấn đề một cách triệt để. Từ đó tôi tìm cách thay đổi tư duy, suy nghĩ tích cực, tất nhiên kết hợp cả rèn luyện thể chất và ăn uống nữa. Tôi tìm mọi cách để khích lệ tinh thần, làm cho mình phấn chấn hơn và cảm thấy dễ chịu. Sau khoảng 1 năm rưỡi cho đến gần 2 năm hay giữa năm 2005 gì đó, xác định chính xác mốc thời gian hơi khó thì khỏi hẳn bệnh. Sau năm 2005, vào khoảng năm 2007 hay 2008 không nhớ rõ nữa, tôi đọc trên báo có mấy tiêu đề như, một sinh viên y khoa học tại Huế, không rõ vì lý do gì đó mà nhảy cầu tự tử, rồi thì mẹ bị trầm cảm nhấn chìm trẻ sơ sinh vào lu nước. Các bạn đừng có bắt chước những người này, họ hành động như vậy là thiển cận, không hề nghĩ đến cảm giác của người khác như cha mẹ mang nặng đẻ đau nuôi họ đến tầm đó là cả một công sức, một quá trình không biết mệt mỏi, họ đã làm gì cho cha mẹ hay chưa, làm vậy họ chưa nghĩ đến cha mẹ họ sẽ đau lòng như thế nào, họ hơi ích kỷ. Chưa kể họ được đầu thai làm người đã là một hạnh phúc rất lớn,
mà không biết quý trọng. Các bạn thử nghĩ đi, nếu đầu thai làm động vật thì sẽ bị con người giết thịt, làm trò tiêu khiển, hay lao động phục vụ cho con người rồi cuối cùng cũng bị giết thịt, đau ốm không biết nói ra để được điều trị. Trầm cảm hay sau này, còn gặp chuyện này chuyện kia thì đó là nhân quả và là thử thách của cuộc sống, chúng ta cần vượt qua. Hơn ai hết, tôi từng là người bị trầm cảm, nên hiểu được cảm giác của họ. Thời gian nặng nề trôi qua không phải tính bằng ngày bằng giờ, mà phải tính bằng phút và giây. Từ đó thôi thúc tôi có ý nghĩ là giúp đỡ những người bị trầm cảm. Tuy nhiên vì còn phải lo cuộc sống cơm áo gạo tiền nữa, nên chỉ làm trong giới hạn nào đó mà thôi. Nếu tôi tư vấn từng người thì một ngày, cũng không được mấy người, thậm chí nhiều ngày còn không làm được, cuộc sống chiếm hết thời gian rồi thì còn đâu. Do đó trước đây tôi có làm trang web nhưng trang này cũng đã bị khai tử rồi, ngoài ra tôi cũng có lập trang fanpage. Cho nên nếu các bạn có duyên gặp tôi, thì hãy tìm hiểu những gì tôi chia sẻ qua các video trên YouTube hay bài viết trên fanpage, và hãy làm theo những điều được chia sẻ, mà các bạn thấy phù hợp với bản thân nhằm sớm thoát khỏi căn bệnh trầm cảm. Ngoài ra sau khi thoát khỏi căn bệnh trầm cảm, để cho những chia sẻ của tôi có tính hệ thống, bài bản, tôi đã tìm hiểu sâu hơn về bệnh này, chứ không chỉ là những kinh nghiệm của bản thân tôi. Thôi bài giới thiệu hôm nay hơi dài rồi, xin phép dừng lại ở đây, các bài chia sẻ được bắt đầu trong video kế tiếp. Xin chào và hẹn gặp lại, các bạn có suy nghĩ gì về chủ đề này? Hãy tham gia bình luận bên dưới nhé, thích hãy bấm like, không thích thì bấm dislike. Bạn nào quan tâm tới các chủ đề và bài viết của admin đừng quên đăng ký kênh và bấm vào nút cái chuông, để nhận thông báo mỗi khi kênh ra video mới. Xin chào và hẹn gặp lại.